sợ luôn. Để tự lại chơi à? Nó mất rồi. Rồi lại chơi với em đi con. Chim ăn luôn. Rồi chim bán ăn luôn rồi. Trời ơi trời ơi trời. Quẻo đầu luôn. Chơi mà giả người ta. Giống đít luôn rồi kìa. Trắng con nè. khuyên nè. Bên đi ảo diễu luôn. Thổi. Nè. Hai con treo đây. Xuống đi. Chết. Rồi trắng rồi. Đúng rồi. Chết lại mổ vô đây. Chạy. Sợ. Chim nó mổ mẹ rồi ba đi. Nó mổ mẹ kìa. Con đi ơi, con đi. Con đi không có sợ gì hết á. Nè con đi rồi. Bên đi, chim mẹ bên đi. Chim kêu. Chết kêu tay. Cắn trời ơi lên luôn kìa. Nó mổ mẹ kìa Bonnie. Bà này bà biết ăn rồi nè, bà biết. Nó còn yếu. Nó đi đâu có nhiều đâu. Mà biết ăn biết mổ rồi đó. Đây đây. Đây. La xù lông. Lên xuống chơi với chim rồi Bonnie. Nó mình phải bị sướng rồi. Hiểu. Cái tay chết. Ghê luôn Nó ở đây rồi. Nó bóc cái đầu không à. Đừng có sờ lông em nè. Lông nó giống cái lông Bonnie không? Lông chim giống lông Bonnie không? Lần đầu tiên thấy con chim. Lần đầu tiên thấy chim. Ôi bấm mổ kìa. Đi xuống sờ em kìa. cắn rồi cắn. Nó cắn mẹ. Không biết đi gì chị giỡn nè. Nó cũng như tay ngựa, thấy chân hay tay vậy mới là bấm mổ. Ê, trời ơi trời. Nó đá ta vậy hả? Ý bự hơn ta hiếp ta hả?